Kính thưa các bạn, làm thế nào để xây dựng được một mối quan hệ bình thường với trẻ? Làm thế nào để con trẻ vâng lời? Bạn phải làm gì để cải thiện các mối quan hệ với con cái đang ở vào ngõ cụt? Bạn sẽ tìm thấy câu trả lời cho những vấn đề này và những câu hỏi khác trong bài viết này. Bài viết này là bài viết nói về cách ứng xử trong cuộc sống hàng ngày dành cho tất cả các bạn và mỗi chúng ta. Tôi mong rằng bài viết này thật sự là một bài viết, một cẩm nang bổ ích cho những người đang làm cha, làm mẹ và cho cả những ai thấy cần thiết phải biết cách giao tiếp như thế nào đối với trẻ. Vì vậy, nội dung bài viết này bao gồm các bài học, bài tập, các câu hỏi và ví dụ minh họa cụ thể. Mỗi bài học không dài nhưng vô cùng quan trọng và đôi khi khó thực hiện. Bạn nên kết hợp đọc sách với làm bài thực hành. Điều quan trọng là bạn hiểu những gì đã đọc và áp dụng chúng sau mỗi bài học. Sau đó mới nên tiếp tục các bài tiếp theo nhé. Dần dần bạn sẽ thấy được những thay đổi tuyệt vời trong quan hệ của bạn với con của bạn, ngay cả khi lúc đầu nó có vẻ vô vọng. Trong bài viết này, bạn cũng sẽ tìm thấy kết quả của một số nghiên cứu khoa học phổ biến, những thử nghiệm thực tế, cũng như các bức thư của các bậc cha mẹ minh họa cho chủ đề hội thảo của chúng ta. Để không phá vỡ sự mạch lạc của những bài học, chúng tôi đã sắp xếp tài liệu này dưới hình thức các phần riêng biệt. Các bạn có thể nghe từng phần mà không phụ thuộc vào phần khác. Bạn hãy chân thành chia sẻ những vấn đề của bạn, kinh nghiệm, thử nghiệm và cả những sai lầm của bạn. Sự thành công dù là nhỏ nhất của bạn sẽ hỗ trợ và khuyến khích những người khác, và có rất nhiều trường hợp sau khi áp dụng bài học của chúng tôi đã thấy được sự biến chuyển rõ rệt trong nhận thức của bản thân và con cái của họ. Những trường hợp thành công đã được giới thiệu trong nội dung bài viết này, và tôi hy vọng sẽ truyền cảm hứng cho rất nhiều bậc phụ huynh, giáo viên, người chăm sóc trẻ bắt tay vào con đường này. Và nếu các bạn thấy hay, hãy bấm đăng ký kênh, bấm like, bình luận và chia sẻ cho các bạn khác cùng được lắng nghe nhé. Trân trọng. Bài học đầu tiên: đón nhận trẻ vô điều kiện. Dựa vào các kết quả nghiên cứu, chúng tôi muốn giới thiệu với bạn một nguyên tắc không thể thiếu để đạt được thành công trong việc thiết lập mối quan hệ với trẻ. Đó là nguyên tắc đón nhận vô điều kiện. Đón nhận vô điều kiện. Điều này có nghĩa là gì? Kính thưa các bạn, chúng ta thường nghe các bậc phụ huynh nói với con cái rằng nếu con ngoan, cha mẹ sẽ yêu thương con. Hoặc là đừng mong cha mẹ cho con một điều gì mà con thích. Nếu như con lười biếng, nếu như con đánh nhau, nếu như con hỗn láo không được điểm cao, nếu như con không làm việc nhà hoặc không vâng lời cha mẹ. Các bạn thấy đó, các bạn đang đưa ra điều kiện để thừa nhận con cái khi bạn nói rằng bạn chỉ yêu thương con nếu như. Hầu hết các mối quan hệ giữa con người với con người trong xã hội đều dựa trên những điều kiện hay lợi ích cho mình. Cách đối xử đó sẽ gây tổn hại đến tâm lý của trẻ. Một học sinh lớp 5 sống ở Moldova đã viết:
Vậy vì sao cha mẹ lại yêu thương con? Nếu con lười biếng, con hỗn xược, không lễ phép với người lớn thì cha mẹ còn yêu con không? Xin lỗi, nhưng con không hiểu. Con sẽ chỉ yêu con mình nếu như giải thích cho những suy nghĩ như vậy là do các bạn luôn tin rằng dùng phần thưởng và hình phạt để giáo dục con cái là cách tốt nhất. Khen ngợi thì trẻ ngoan, trừng phạt để trẻ không hư. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu như mọi việc không theo quy luật này? Có ai biết một quy luật khác là càng quát mắng trẻ, trẻ càng dễ hư? Tại sao lại thế? Bởi vì bạn nuôi dạy con cái chứ không phải áp đặt chúng. Các bậc cha mẹ không nên tạo ra những phản xạ có điều kiện cho con cái của mình. Các nhà tâm lý học đã chứng minh rằng yêu thương là bản năng của con người và được yêu thương là một trong những nhu cầu cơ bản của chúng ta. Đó cũng là điều kiện cần thiết cho sự phát triển bình thường của trẻ. Bạn hãy cho con cái biết rằng bạn yêu thương chúng. Chúng quan trọng đối với bạn và đơn giản, chúng là những đứa trẻ ngoan. Bạn hãy gửi thông điệp này bằng ánh mắt trìu mến, bằng cử chỉ nhẹ nhàng, hoặc nói với con rằng thật tự hào vì cha mẹ đã sinh ra con. Gặp con, cha mẹ mừng quá. Cha mẹ yêu con. Cha mẹ rất vui khi có con ở nhà. Thật tốt khi có con bên cạnh, vân vân. Bác sĩ nổi tiếng Satis khuyến khích nên ôm con nhiều hơn trong một ngày để chúng cảm nhận được tình yêu thương. Và điều này thật sự tốt cho cả trẻ em lẫn người lớn. Đối với trẻ em thì được đón nhận vô điều kiện rất cần thiết. Cũng giống như thức ăn nuôi dưỡng cơ thể, chúng sẽ nuôi dưỡng tinh thần và giúp trẻ phát triển tâm lý. Nếu không, trẻ sẽ bị ảnh hưởng về tâm lý và dần dần sẽ dẫn đến những hành vi khó lường và thậm chí bệnh tâm thần. Một bà mẹ đã đến gặp bác sĩ vì bà phát hiện con gái 5 tuổi của mình có triệu chứng thần kinh. Trong một cuộc trò chuyện, bà đã nhớ ra có một lần con gái hỏi: "Mẹ ơi, rắc rối lớn nhất của cha mẹ trước khi sinh con là gì?" "Tại sao con lại hỏi thế?" Bà mẹ rất ngạc nhiên. "Bởi vì bây giờ rắc rối lớn nhất của mẹ là con," cô bé trả lời. Hãy thử tưởng tượng đã hàng chục, thậm chí hàng trăm lần cô bé nghe được rằng cô bé không giống ai, hư hỏng, mọi người đều ghét bé. Và những nhận xét này đã ảnh hưởng đến thần kinh của cô bé. Chúng ta thường không để ý đến cách cư xử của mình đối với con cái. Như trong báo giáo dục của Nga đã công bố bức thư sám hối của một người mẹ. Cô ấy nhận ra những vết thương tinh thần mà chính cô ấy đã gây ra cho con trai của mình, nhưng đã quá muộn. Cậu bé bỏ nhà ra đi và để lại bức thư nói rằng đừng đi tìm cậu. Mẹ từng bảo rằng nếu không có con, mẹ sẽ sống tốt hơn. Trẻ em thường hiểu theo nghĩa đen. Chúng rất chân thành trong tình cảm và chúng cũng mong muốn nhận được những lời nói thành thật của cha mẹ, nhất là những người mà chúng yêu thương nhất. Nếu các bậc cha mẹ thường xuyên trút giận lên đầu của con cái, quát mắng, ép buộc con mình phải làm theo ý của mình,
thì chúng sẽ nghĩ rằng mọi người không yêu quý mình. Những lập luận của cha mẹ như là cha mẹ vẫn quan tâm tới con, hoặc cha mẹ chỉ muốn tốt cho con, sẽ chẳng khiến trẻ nghe đâu. Đúng hơn là chúng có thể nghe thấy nhưng không thể hiểu được. Trẻ có những cảm xúc và suy nghĩ của chúng. Đối với chúng, ngữ điệu quan trọng hơn lời nói. Vì vậy, nếu bạn nói với giọng gay gắt, tức giận hay nghiêm khắc, thì chúng luôn hiểu là chẳng ai yêu quý mình, chẳng ai hiểu mình cả. Đôi khi chính những lời nói của người lớn khiến trẻ cảm thấy chúng tồi tệ, cá biệt và bất hạnh. Hãy xem điều gì ngày càng trở nên rắc rối trong quá trình phát triển của trẻ. Dưới đây là một đoạn trích từ lá thư của một cô gái 14 tuổi. Cháu không tin. Cháu có thể đối xử với mẹ như một người bạn. Cháu ghét nhất là thứ Bảy và Chủ nhật. Trong những ngày đó, mẹ lúc nào cũng mắng mỏ cháu. Thay vì la hét, nếu mẹ nói chuyện với cháu nhẹ nhàng, cháu đã có thể hiểu mẹ. Chẳng lẽ mẹ muốn biến cháu từ một người tốt thành bất hạnh hay sao? Cháu chán cuộc sống này quá, hãy giúp cháu với. Kính thưa các bạn, sự oán giận, cô đơn và đôi khi là cả sự tuyệt vọng biểu lộ rõ trong thư của những đứa trẻ. Chúng nói rằng cha mẹ không hòa thuận, không bao giờ nói nhẹ nhàng với chúng, đai nghiến, la hét, chỉ biết ra lệnh, làm bài đi, dọn dẹp đi, mang đến đây, rửa sạch đi. Rất nhiều trẻ không hy vọng cải thiện tình trạng ở nhà và tìm sự giúp đỡ ở nơi khác. Khi liên hệ với tất cả các biên tập viên của các bài báo, tạp chí để tìm sự giúp đỡ, những đứa trẻ đều thay tên, đổi họ, không có địa chỉ nhà. Nếu cha mẹ biết, họ sẽ giết cháu mất. Qua đó chúng ta thấy rằng đã đến lúc phải cảnh báo về thái độ bất mãn của những đứa trẻ đối với các bậc phụ huynh. Làm thế nào để bình tĩnh lại? Thật khó quá. Điều này có thể hiểu được. Những lá thư này chủ yếu ở các em dưới độ tuổi 13, 14. Còn những đứa trẻ lớn hơn thì đã trở nên chai lì cảm xúc rồi. Chúng không muốn nhìn thấy bố mẹ, không muốn họ sống dưới một mái nhà với chúng. Một học sinh lớp 10 viết thế này: cháu thường xuyên đọc báo và tạp chí. Trong đó họ nói cần phải dành nhiều thời gian để quan tâm với trẻ hơn. Thật là nhảm nhí. Cháu và nhiều bạn bè của cháu thấy mừng nếu được ở nhà một mình và nghĩ rằng ước gì cha mẹ không có ở nhà. Ngày Chủ nhật, trong đầu cháu nghĩ, lại Chúa, tốt hơn hết là thêm một ngày học nữa đi. Còn các bậc cha mẹ, họ cảm thấy thế nào? Họ sống như thế nào? Họ cũng không ít nỗi cay đắng và mệt nhọc. Đây không phải cuộc sống mà là sự tra tấn. Tôi về nhà như vào chiến trường. Vào ban đêm không thể ngủ được. Chúng nó khóc. Ghi chú 1. Các bậc cha mẹ thường hỏi: nếu tôi có con, điều đó có nghĩa là tôi không bao giờ được tức giận với nó? Câu trả lời là không. Không phải vậy. Trong bất kỳ trường hợp nào thì cũng không nên che giấu và kiềm chế những cảm xúc bất mãn của bạn. Bạn nên biểu lộ thái độ một cách khéo léo. Chúng ta sẽ nói về điều này sau nhé. Còn bây giờ, bạn hãy chú ý đến các quy tắc sau đây. 1.
bạn có thể bày tỏ sự bất mãn với những hành động của con mình, chứ không phải là bản thân chúng. 2. Bạn có thể khiển trách hành động của trẻ, chứ không phải cảm xúc của chúng. 3. Bạn không nên thường xuyên thể hiện sự bất mãn đối với những hành động của trẻ, nếu không sẽ gây ra cho trẻ cảm xúc ức chế. Bạn có tin rằng thậm chí khi mọi việc đã vượt quá sức chịu đựng của cả hai bên thì cha mẹ vẫn có thể cứu vãn hòa bình trong gia đình hay không? Để đạt được điều này, các bậc cha mẹ phải chủ động trong mối quan hệ với con cái. Tại sao lại thế? Bởi vì chúng ta là những người trưởng thành, hiểu biết rộng hơn, khả năng kiểm soát bản thân tốt hơn và trải nghiệm cuộc sống nhiều hơn. Tất nhiên, các bậc cha mẹ cũng cần được giúp đỡ. Tôi hy vọng những bài học của chúng tôi sẽ giúp ích cho các bạn. Chúng ta hãy cố gắng tìm hiểu những lý do gì cản trở các bậc cha mẹ thể hiện sự đồng cảm với con cái. Có lẽ lý do chính là lên kế hoạch giáo dục quá khắt khe. Đây là ví dụ điển hình. Làm sao tôi có thể ôm con nếu thằng bé chưa chịu học thuộc bài? Đầu tiên là phải phạt cho đã. Có thương thì thương sao? Nếu không, tôi sẽ làm hỏng con tôi mất. Và bà mẹ bắt đầu phê bình, nhắc nhở và yêu cầu con. Ai trong chúng ta cũng biết cậu bé sẽ phản ứng bằng đủ mọi cách để trì hoãn. Không thì cũng làm bài tập theo kiểu đối phó mà thôi. Sau đó bài lên lớp rơi vào một vòng tròn lẩn quẩn của những bất mãn. Căng thẳng và xung đột càng xảy ra thường xuyên. Vậy sai lầm là ở đâu? Sai lầm ngay từ ban đầu. Nguyên tắc không nên đặt ra trước mà chỉ sau khi bạn hòa thuận được với con của mình. Bạn nên làm gì và như thế nào? Chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận ở phần dưới. Bây giờ chúng ta xét đến những nguyên nhân có thể gây ức chế tinh thần cho trẻ và khiến chúng ngày càng trở nên xa cách cha mẹ. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, thường các bậc phụ huynh đều không để ý hoặc cố lờ đi những nguyên nhân này. Có rất nhiều lý do. Ví dụ khi trẻ sinh ra không theo kế hoạch, đứa bé không hề được mong đợi và cha mẹ nói chỉ muốn hưởng lạc thú trên đời và họ thật sự chưa cần đến đứa bé này. Hoặc họ mong có một cậu con trai nhưng lại sinh ra con gái. Điều này khiến cho đứa trẻ trở thành nguyên nhân đổ vỡ của hôn nhân. Hoặc là đứa trẻ giống bố nhưng bố mẹ đã ly dị, nên cử chỉ nét mặt của đứa trẻ đã khơi gợi lại nỗi đau cho người mẹ, cho nên người mẹ ghét nó. Chúng ta có thể không nhắc đến những lý do thầm kín mà nói đến thái độ ép buộc giáo dục của các bậc cha mẹ. Đó có thể là mong muốn bù đắp lại cho những thất bại của họ trong cuộc sống, ước mơ chưa thực hiện được, hoặc mong muốn chứng minh cho vợ chồng của mình thấy. Do đó, họ đã đặt những gánh nặng ấy lên đôi vai của con mình. Đôi khi trong trường hợp này, chính các bậc cha mẹ cần đến chuyên gia tư vấn. Nhưng dù thế nào thì trước tiên cha mẹ phải tự mình suy nghĩ về lý do từ chối đón nhận con cái. Sau đây chúng ta sẽ thực hành các bài tập áp dụng nhé. Bài tập áp dụng. Bài tập thứ nhất. Hãy để ý xem bạn đã sẵn sàng đón nhận con mình chưa. Bạn hãy nhớ xem
trong một ngày, hay tốt nhất là 2 hoặc 3 ngày? Có bao nhiêu lần bạn thể hiện thái độ tích cực đối với con, vui mừng khi thấy con, ủng hộ, giúp đỡ, và bao nhiêu lần với thái độ tiêu cực, quở trách, phê bình? Nếu số lần thể hiện thái độ tiêu cực bằng hoặc nhiều hơn số lần bạn thể hiện thái độ tích cực, thì cách giao tiếp của bạn đối với con cái của bạn thật sự có vấn đề. Bài tập thứ 2. Hãy nhắm mắt trong giây lát và tưởng tượng rằng bạn gặp lại người bạn thân nhất của mình. Bạn thể hiện thái độ sự vui mừng khi gặp lại người thân như thế nào? Bây giờ hãy hình dung đó chính là con của bạn. Con đi học về và bạn hãy cho con biết là bạn đang rất vui khi thấy chúng. Bạn có hình dung ra được không? Nếu làm được điều này, bạn sẽ dễ dàng tự mình giải quyết được các vấn đề. Sẽ tốt hơn nếu bạn tiếp tục kéo dài cảm xúc này thêm vài phút nữa. Cố gắng đừng phá vỡ nó, nếu không nó sẽ không có ý nghĩa gì cả. Bài tập thứ 3. Hãy ôm lấy con của bạn ít nhất 4 lần một ngày. Chú ý, việc này tốt cho cả người lớn trong gia đình của bạn đấy. Bài tập thứ 4. Khi thực hiện 2 bài tập trên, hãy quan tâm đến phản ứng của trẻ và cảm xúc của chính bạn. Kính mời quý vị và các bạn thưởng thức tiếp những nội dung phía sau ở trong những clip tiếp theo nha. Trân trọng, kính chào và chúc sức khỏe quý vị và các bạn. Thân ái, hẹn gặp lại.